Ngũ phương ngũ đế chỉ thần sơn chuyên nhạc độc mã chỉ thần ngũ phương thổ công thổ kỳ và thổ chủ ngũ tán chỉ thần tư duy tư thu chỉ thần tỏ hữu lòng thần vì ngũ phương chủ ngôn mã nương quan sát loài nam nữ cô đồng lai phù hướng việc tài bao bổng kinh dinh thâm cũng cô chỉ mưu công để khuyến thành khởi hữu ngưỡng phò thì chi về công duy tôn thần đại đạo tại thành đức tiên khai thị bằng chiều công thâm tàu hóa dân mặt nắng danh biến thông thầm thuộc nhân vi vật vô bất thế biến phu bao hàm mà chi đường nhân cầm lại chi tôn thần qua qua chỉ cơ đức kỳ thành thị tư tắc huyền ngưỡng khiêu hiếu tư chu sự ý thị tòa ý hướng đồ đơn hồ nhi tình lắng quang huy dùng dĩ thành dùng dĩ khôi chiều văn chất kỳ dây thành bi mi a phi tiên hầu tá hữu hầm nghi quân dắp trường hoành công hoàng hiệp chế cẳng quyên cấp bài hiếu kỳ tư kiện tương thị bậc chỉ nghi tài cử lạc thanh lăng mồ hiển khẩu tư vị
bao kim mà chi lệ phục vòng hiến ngất giam lâm mà âm thọ hồ tí không mang mà lặng thiên thu chi linh sáng thức bằng vinh điện ngưu minh bắt thế tử bôn phật thế hướng lại tôn thần chỉ do gia cẩn cao phụ phục ba and